Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ trong vòng một đêm, cả một hạm đội hiện đại bị biến thành nghĩa địa thép. Hơn 3.000 sinh mạng bị cuốn phăng giữa sóng dữ và tiếng nổ. Bạn có tin nổi không? Một kịch bản nghe thôi cũng đủ khiến sống lưng lạnh buốt. Hãy thử hình dung, radar mù lòa, tín hiệu loạn nhịp, tàu chiến nghiêng ngả trong bão tố. Lính trẻ phải tính toán bằng la bàn cơ. Kỹ sư thì gõ tín hiệu Morse yếu ớt chỉ để báo một câu: chúng tôi vẫn đang chiến đấu. Giữa khói lửa, con người trở thành tường thành cuối cùng, chống lại cả công nghệ lẫn thiên nhiên. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn đi xuyên suốt những giờ phút nghẹt thở ấy, nơi không chỉ thép gãy, tàu chìm, mà còn là ý chí kiên định của những con người đứng vững giữa bão tố. Và nhớ nhé, nếu thấy video này chạm đến bạn, hãy để lại một like, một đăng ký kênh để chúng ta tiếp tục đồng hành trong những hành trình kịch tính nhất của thế giới quân sự. 2 giờ 40 phút sáng, bầu trời phía đông bán đảo Triều Tiên như bị xé rách bởi cơn siêu bão cấp 12. Gió giật lên đến 150 km/h, mưa quất xuống mặt biển thành từng mảng trắng xóa. Những con sóng cao hơn 10 mét liên tiếp đập vào bờ, khiến cảng Jinhae của Hàn Quốc rung lên như đang nằm trong một cơn động đất. Trong cái khung cảnh hỗn loạn ấy, không ai ngờ rằng một sự kiện kinh hoàng sắp diễn ra, thay đổi hoàn toàn số phận của cả khu vực. Giữa lúc bão tố đang gào thét, tàu khu trục Sejong 3 lớp KDX-2 của Hàn Quốc vẫn đang neo đậu tại cầu cảng. Con tàu khổng lồ dài 165 mét, nặng hơn 15.000 tấn, vốn được coi là niềm tự hào của Hải quân Hàn Quốc, giờ đây trông như một khối thép đơn độc chòng chành trong sóng dữ. Trên bong, hơn 300 thủy thủ đang cố gắng giữ vững trang thiết bị, kiểm tra dây neo và gia cố cửa hầm để chống bão. Ai cũng nghĩ rằng thử thách đêm nay chỉ là thiên nhiên, nhưng bên dưới lớp sóng đen ngòm, cách đó chỉ vài trăm mét, một con tàu ngầm lớp Romeo cải tiến của Triều Tiên đã nằm yên từ trước đó nhiều giờ. Nó như một con thú săn mồi, nín thở chờ đúng khoảnh khắc con mồi mất cảnh giác, và khi kim đồng hồ vừa chạm tới 2 giờ 40 phút, quả ngư lôi đầu tiên được phóng đi. Chỉ trong 3 giây ngắn ngủi, quả đạn dài hơn 6 mét lao đi với vận tốc 90 km/h, xuyên qua lớp sóng dày. Tiếng nổ vang lên chát chúa, xé toạc màn mưa. Cả vùng nước dựng cao như một bức tường, rồi sập xuống nhấn chìm phần mạn tàu Sejong 3. Thủy thủ trên bung chưa kịp hiểu chuyện gì đã thấy thân tàu nghiêng hẳn sang một bên. Nhiều người ngã rúi rụi, một số văng khỏi lan can rơi thẳng xuống biển trong tiếng la hét bị gió cuốn đi. Tiếng kim loại gãy dạn hòa lẫn tiếng sóng tạo thành thứ âm thanh ghê rợn mà không ai có thể quên. Chỉ trong vòng 1 phút, hơn 40 thủy thủ bị thương, ít nhất 12 người mất tích. Nước tràn vào khoang máy, nhanh đến mức hệ thống bơm khẩn cấp không kịp hoạt động. Các sĩ quan trực ca vội phát tín hiệu cầu cứu, nhưng cơn bão đã làm nhiễu toàn bộ liên lạc. Đèn trong khoang chập chờn, còi báo động rú lên. Giữa tiếng gió rít, cảnh tượng tại cảng Jinhae rối loạn. Hàng trăm binh sĩ từ các đơn vị ven bờ chạy ào ra, cố gắng thả phao cứu sinh xuống biển. Nhưng sóng cao quá lớn, nhiều phao vừa rơi xuống đã bị đánh bật đi. Trong bóng tối mịt mùng, những chiếc xuồng cứu hộ nhỏ bé như món đồ chơi giữa đại dương điên cuồng. Người ta vẫn nghĩ kẻ thù sẽ không bao giờ chọn một đêm bão tố để ra tay, nhưng chính cơn bão lại trở thành lớp vỏ che giấu hoàn hảo. Không radar nào phát hiện, không tín hiệu nào được truyền đi, chỉ có tiếng nổ lạnh lùng báo hiệu rằng ranh giới giữa hòa bình và chiến tranh đã bị phá vỡ. Đêm đó, khi mặt biển cuộn lên như một con quái thú, cả đất nước Hàn Quốc vẫn còn chìm trong giấc ngủ. Không ai biết rằng một quả ngư lôi đã khởi động chuỗi phản ứng dây chuyền khốc liệt. Một khi bánh xe chiến tranh lăn đi, sẽ không còn ai đủ sức kìm hãm nó lại. Và từ giây phút ấy, toàn bộ bán đảo bước vào một cơn ác mộng chưa từng có. 3 giờ 15 phút sáng, khi cơn mưa vẫn trút xuống như thác đổ, tiếng còi báo động vang lên khắp thành phố Busan và Jinhae. Hệ thống cảnh báo quốc gia phát đi tín hiệu đỏ trên toàn bộ vùng duyên hải phía nam. Những màn hình lớn ở trung tâm chỉ huy sáng rực. Hàng chục sĩ quan vội vã bước vào phòng điều hành trong bộ quân phục còn ướt mưa. Tin dữ được xác nhận, tàu khu trục Sejong 3 đã trúng ngư lôi, hơn 40 thủy thủ thương vong, 12 người mất tích và con tàu đang nguy cấp. Bộ Tham mưu Hàn Quốc lập tức ban bố tình trạng khẩn cấp cấp độ cao nhất. Đây là mức cảnh báo chưa từng được kích hoạt kể từ năm 2010. Toàn bộ hạm đội thứ 2 đóng tại Busan được lệnh xuất phát. Chỉ trong vòng 10 phút, 12 tàu chiến rời cảng, trong đó có 4 tàu khu trục lớp Chungmugong Yisunsin, 3 tàu hộ tống lớp Incheon và 2 tàu ngầm tấn công lớp Changbogo. Trên không, 2 phi đội F-15K xuất phát từ căn cứ Daegu, bay xuyên qua mây mù để kiểm soát vùng trời. Bên trong trung tâm chỉ huy ở Seoul, Bộ trưởng Quốc phòng đứng trước bản đồ điện tử, từng chấm đỏ trên màn hình là một tàu chiến đang di chuyển ra biển. Ông tuyên bố ngắn gọn với các tướng lĩnh, không còn thời gian để do dự. Đây là đòn tấn công trực diện vào an ninh quốc gia. Từng ánh mắt căng thẳng,
Ai cũng hiểu tình hình đã vượt khỏi mức một sự cố đơn lẻ. Trong khi đó, ở các khu dân cư ven biển, còi báo động vang dồn dập. Hàng nghìn người dân Busan và Ulsan vội vã sơ tán xuống hầm ngầm. Những chuyến xe buýt quân sự chạy liên tục trong đêm, đưa người già và trẻ em tới khu an toàn. Ở bến cảng, hàng trăm nhân viên cứu hộ lao xuống, sóng dữ tìm kiếm những thủy thủ mất tích từ tàu Sejong 3, nhưng gió quá mạnh, nhiều xuồng cứu sinh bị đánh bật. Không chỉ là phản ứng của quân đội, chính trường Hàn Quốc cũng rung chuyển. Lúc 3 giờ 40 phút, Tổng thống Hàn Quốc triệu tập phiên họp khẩn cấp của Hội đồng An ninh Quốc gia. Cuộc họp diễn ra ngay trong hầm ngầm dưới phủ Tổng thống, kết nối trực tiếp với các tướng lĩnh ở tuyến đầu. Mọi ý kiến đều thống nhất, cần huy động toàn bộ lực lượng hải quân và không quân trong vòng 6 giờ tới để ngăn chặn kịch bản xấu nhất. Tin tức lan truyền nhanh hơn cả bão. Các kênh truyền hình quốc gia đồng loạt ngắt sóng chương trình thường nhật, phát bản tin đặc biệt với dòng chữ đỏ chạy ngang màn hình. Hạm đội Hàn Quốc báo động khẩn cấp, người dân cả nước bàng hoàng. Nhiều gia đình ở thủ đô Seoul vội gọi điện cho người thân ở miền Nam để hỏi thăm. Cảm giác an toàn vừa mới có được sau nhiều năm nay đã vỡ vụn chỉ trong một đêm. Ở tuyến đầu, từng mệnh lệnh liên tục được phát ra. Đại chỉ huy hải quân tại Busan bật toàn bộ hệ thống liên lạc, phát tín hiệu điều động quân số lớn nhất trong vòng 15 năm qua. Hơn 1 vạn binh sĩ được đặt vào tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Các kho dự trữ nhiên liệu và đạn dược mở cửa, xe tải nối đuôi nhau đưa hàng trăm tấn vũ khí ra cảng. Những khẩu pháo bờ biển được chĩa thẳng ra khơi, sẵn sàng khai hỏa bất cứ lúc nào. Thế nhưng giữa tất cả sự khẩn trương ấy vẫn còn một khoảng trống đáng sợ. Không ai biết kẻ tấn công sẽ ra đòn tiếp theo vào lúc nào, ở đâu. Sự mập mờ khiến cả một đất nước nghẹt thở. Trên màn hình bản đồ, bờ biển phía đông được phủ đầy ký hiệu đỏ, nhưng không một ai chắc chắn đâu là thật, đâu là giả. Đêm ấy, khi gió rít từng cơn như muốn xé nát cả đại dương, một sự thật hiển hiện, Hàn Quốc đã bước vào tình thế phải lựa chọn giữa phòng thủ và phản công. Và mọi quyết định từ lúc này đều có thể kéo cả bán đảo vào vòng xoáy không thể lùi lại. 4 giờ sáng, trên bầu trời Seoul, ánh đèn đỏ từ trung tâm chỉ huy quét sáng cả căn phòng rộng lớn. Trên bản đồ điện tử, hàng trăm chấm sáng liên tục nhấp nháy. Mỗi chấm là một con tàu, một phi đội hay một trạm radar ven bờ. Các sĩ quan Hàn Quốc đứng chen nhau quanh bàn điều khiển, mắt không rời khỏi những đường kẻ sáng đang dần dày đặc hơn trên màn hình. Ở phía nam, ít nhất 38 tàu chiến, trong đó có 6 tàu khu trục hạng nặng, 12 tàu hộ vệ tên lửa và 4 tàu ngầm chiến lược đã rời cảng. Đèn tín hiệu báo động cấp cao nhất được bật. Toàn bộ hệ thống phòng thủ ven biển chuyển sang chế độ sẵn sàng. Tiếng còi hú nối tiếp nhau dọc bờ biển từ Busan đến Pohang, kéo dài hàng trăm km như một bản nhạc báo tử. Trên màn hình radar, mỗi vòng quét lại xuất hiện thêm những điểm sáng mới. Các phi công lái F-15 và K-11 lần lượt cất cánh, đánh dấu một trong những đợt điều động không quân lớn nhất trong nhiều năm. Chỉ trong vòng 40 phút, gần 150 máy bay chiến đấu đã tỏa ra khắp vùng trời phía đông. Dưới mặt đất, bệ phóng tên lửa phòng thủ Hunmu được dựng lên dọc bờ biển. Ánh đèn pha quét sáng xuyên qua màn mưa dày đặc. Trong khi đó, ở phía bắc, bản đồ điện tử trong căn hầm chỉ huy của Triều Tiên lại hiển thị một khung cảnh đối nghịch. Không ồn ào, không rực rỡ, chỉ là những đường tín hiệu mờ, di chuyển chậm rãi nhưng đầy tính toán. 8 tàu ngầm diesel lớp Sangho và 4 tàu ngầm lớp Romeo rời căn cứ từ nhiều giờ trước, trượt đi giữa những lớp sóng cao 10 mét. Trên radar quốc tế, chúng hoàn toàn biến mất, không để lại dấu vết. Đặc biệt, 6 tàu tên lửa tấn công nhanh được bố trí thành 2 mũi, tiến ra từ bờ biển phía Tây và phía Đông. Nhìn trên bản đồ, chúng như những chiếc kìm thép đang lặng lẽ khâu kín mặt biển. Cứ mỗi 10 phút, vị trí lại thay đổi, tạo ra một mạng lưới di động khó đoán. Các chuyên gia nhận định, chỉ cần một tín hiệu khai hỏa, toàn bộ tuyến phòng thủ ven biển Hàn Quốc có thể bị xuyên thủng trong vòng 15 phút. Bên trong trung tâm chỉ huy Hàn Quốc, tiếng điện thoại liên tục réo vang. Các bản tin quốc tế cập nhật dồn dập. Liên Hợp Quốc đã triệu tập một cuộc họp khẩn, nhưng mọi lời kêu gọi kiềm chế đều bị chìm lấp trong tốc độ di chuyển của hạm đội hai bên. Trên màn hình lớn, những chấm sáng đỏ và xanh bắt đầu tiến gần nhau, khoảng cách thu hẹp dần chỉ còn chưa đầy 80 km. Ngoài khơi, những con tàu khổng lồ đang thực sự trượt đi trong bóng đêm và mưa bão. Mỗi lần sóng đánh vào màn tàu, ánh chớp lóe lên phản chiếu thân thép như những bức tường di động. Thủy thủ trên boong bám chặt tay vào lan can, mắt nheo lại nhìn ra màn nước xám xịt. Họ biết chỉ cần một mệnh lệnh vang lên, cả vùng biển sẽ biến thành biển lửa. Bản đồ điện tử không chỉ là những chấm sáng vô hồn. Với từng người lính, đó là hình bóng của đồng đội, là mạng sống của hàng trăm con người ngoài khơi. Và mỗi vòng quét của radar, mỗi chấm sáng mới xuất hiện, giống như tiếng tim đập dồn dập của cả một dân tộc đang đứng trước bão tố
Trong sự căng thẳng ấy, một cảm giác rợn người bao trùm. Thế giới đang chứng kiến một đội quân khổng lồ, di chuyển từng bước, lặng lẽ, nhưng chắc chắn, như một cỗ máy thép khổng lồ đang trượt đi giữa đêm mưa gió. 4 giờ 50 phút sáng, bản đồ điện tử trong trung tâm chỉ huy Hàn Quốc bỗng chốc biến thành một ma trận loạn nhịp. Các chấm sáng xanh vốn đại diện cho hạm đội Hàn Quốc liên tục chập chờn, khi thì nhân đôi, khi thì biến mất hoàn toàn. Màn hình radar vốn được coi là đôi mắt của toàn bộ lực lượng, giờ giống như một tấm gương vỡ nát phản chiếu méo mó mọi thứ. Ở tầng hầm sâu dưới Bình Nhưỡng, Triều Tiên chính thức triển khai hệ thống gây nhiễu điện tử cường độ cao. Hàng chục anten khổng lồ dựng dọc bờ biển phát ra sóng điện từ thay đổi tần số liên tục từng giây. Chỉ sau vài phút, toàn bộ tín hiệu radar và liên lạc vô tuyến ở vùng biển phía Nam bắt đầu loạn nhịp. Một sĩ quan Hàn Quốc nhìn chăm chăm vào màn hình, mồ hôi dịn trên trán. Chấm đỏ báo hiệu tàu đối phương xuất hiện cùng lúc ở 3 vị trí khác nhau. Khi pháo hạm quay nòng chuẩn bị khai hỏa, thì một nửa trong số đó biến mất, chỉ còn lại bóng nước vô nghĩa. Tên lửa phòng thủ Hunmu được phóng đi nhưng lại lao vào khoảng trống, nổ tung giữa biển khơi mà không hề tìm thấy mục tiêu thật sự. Trong vòng 10 phút, ít nhất 6 quả tên lửa phòng không và 4 quả tên lửa chống hạm của Hàn Quốc bị lạc hướng, tiêu tốn hàng trăm triệu đô la nhưng không chạm tới bất kỳ con tàu nào. Trên mặt biển, thủy thủ nhìn những cột nước khổng lồ bắn lên từ những vụ nổ vô nghĩa, ánh sáng lóe lên rực rỡ rồi tắt ngấm trong mưa gió. Các chuyên gia trong phòng chỉ huy cố gắng tái thiết lập tần số, nhưng cứ mỗi lần họ tìm được một dải sóng ổn định, Triều Tiên lại quét một xung điện mới, làm tất cả sụp đổ ngay lập tức. Cứ như có một bàn tay vô hình liên tục cắt dây kết nối giữa người lính và chỉ huy. Phía Nam, không khí đặc quánh bởi tiếng la hét và còi cảnh báo. Một kỹ sư radar trẻ tuổi gục xuống bàn, giọng run rẩy báo cáo rằng tín hiệu vệ tinh cũng bắt đầu bị nhiễu. Các bản đồ định vị GPS hiển thị tàu chiến Hàn Quốc đang ở giữa đất liền, cách xa hàng trăm km. Lệnh từ bộ chỉ huy không thể truyền đi, còn những con tàu ngoài khơi thì như những chiến binh mù, tự dò dẫm giữa biển đêm. Trong khi đó, phía Bắc vẫn giữ yên lặng tuyệt đối. Không có một tuyên bố nào, không một phát súng thừa thãi. Chỉ có những chấm đỏ ẩn hiện trên radar Hàn Quốc, lúc gần, lúc xa, lúc nhiều, lúc ít, khiến cả hệ thống phòng thủ rơi vào trạng thái nghi hoặc. Một sĩ quan già ở Seoul thở dài, nói trong vô vọng, chúng ta không còn tin nổi vào mắt mình nữa. Câu nói ấy lan ra như dòng điện chập, khiến toàn bộ phòng điều hành chìm trong cảm giác bàng hoàng. Bởi một quân đội hiện đại bậc nhất châu Á lại đang mất phương hướng chỉ trong vòng nửa giờ đồng hồ. Ngoài khơi, sóng gió vẫn dồn dập. Thủy thủ trên các tàu khu trục cố dùng ống nhòm để quan sát, nhưng bão lớn làm tầm nhìn không quá 500 mét. Mọi thứ phía trước chỉ là màn mưa trắng xóa. Khi họ nghĩ mình thấy ánh đèn đối phương, đó chỉ là phản chiếu từ sóng. Khi họ tưởng đã xác định được mục tiêu, thì lại là một chấm ảo trên màn hình. Càng cố gắng phản ứng, Hàn Quốc càng rơi sâu vào vòng xoáy hỗn loạn. Trong vòng 40 phút, họ đã phóng đi hơn 20 quả đạn mà không hề bắn trúng mục tiêu nào. Ngược lại, chính sự rối loạn ấy đã tạo ra kẽ hở cho Triều Tiên. Ở phía Bắc, trong những căn hầm lạnh lẽo, các kỹ sư bình thản điều chỉnh từng dòng tần số, không tiếng reo hò, không tiếng vỗ tay, chỉ có ánh sáng xanh lặng lẽ từ màn hình nhấp nháy đều đặn như nhịp tim. Họ biết rằng kẻ thù đang tự đánh mất chính mình trong mê cung tín hiệu mà họ dựng lên. Và từ khoảnh khắc đó, trận hải chiến trên bán đảo Triều Tiên không còn được quyết định bởi súng đạn, mà bởi những xung điện vô hình, radar mù lòa, tín hiệu hỗn loạn. Còn cả hạm đội thì như một người khổng lồ mất phương hướng, loạng choạng giữa cơn bão đang gào thét dữ dội. 5 giờ 15 phút sáng, cơn bão vẫn quất mạnh xuống mặt biển, sóng cao hơn 10 mét. Trong tiếng gió gào, những tiếng nổ đầu tiên vang lên. Triều Tiên phóng loạt tên lửa hành trình từ bờ biển phía Tây. 3 quả rời bệ cùng lúc, lao đi như những vệt sáng đỏ xuyên qua màn mưa. Radar Hàn Quốc lúc này gần như tê liệt, chỉ kịp ghi nhận vài đốm sáng rồi mất hẳn. 5 phút sau, tiếng nổ rung chuyển cả cảng Pohang. Một kho tiếp tế trúng đòn trực diện, lửa bốc cao hàng chục mét. Ít nhất 80 binh sĩ thương vong chỉ trong phút đầu tiên. Ở ngoài khơi, 2 tàu hộ vệ Hàn Quốc cố gắng đánh chặn bằng pháo phòng không, nhưng bão làm đường ngắm sai lệch. Một quả tên lửa lao thẳng vào mạn tàu đầu tiên. Thân thép rung lên, khói đen phụt ra từ khoang máy. 27 thủy thủ bị mắc kẹt. Tiếng kêu cứu vang lên hòa lẫn tiếng gió. Chưa kịp hoàn hồn, quả thứ hai đâm trúng tàu tiếp vận ở phía sau. Thùng nhiên liệu bốc cháy, ánh lửa đỏ rực soi sáng cả vùng nước. Những chiếc xuồng cứu hộ hạ vội xuống biển nhưng bị sóng quật lật nhào. Nhiều người lính chỉ kịp bám vào mảnh vỡ, đôi mắt hoảng loạn giữa biển đêm. Phía Nam lập tức phản công. Hệ thống Hunmu bắn liền 10 quả đạn chống hạm. Những vệt sáng trắng lao vút qua bầu trời, xé toạc cơn mưa dày đặc. 3 quả đánh trúng mục tiêu, 2 tàu tên lửa Triều Tiên bị hạ. Thân tàu gãy đôi rồi chìm nhanh xuống biển sâu.
Nhưng niềm vui chưa kịp đến thì 7 quả còn lại bay trượt, nổ tung trên sóng nước, tạo thành những cột nước khổng lồ vô nghĩa. Tiếng nổ nối tiếp tiếng nổ, tiếng kim loại vỡ, tiếng người gào thét, cả vùng biển như rung chuyển. Chỉ trong vòng 30 phút, ít nhất 6 vụ nổ lớn đã xảy ra. 2 tàu hộ vệ Hàn Quốc bị phá hủy, một tàu khu trục hạng nhẹ mất liên lạc hoàn toàn. Con số thương vong lên tới hơn 300 binh sĩ. Trên đất liền, kho nhiên liệu ở Busan bất ngờ bốc cháy. Một quả tên lửa xuyên qua lưới phòng thủ, đánh thẳng vào khu vực chứa đạn dược. Vụ nổ tạo ra quả cầu lửa khổng lồ, làm rung lắc toàn bộ khu vực dân cư gần đó. Cửa kính vỡ tung, hàng nghìn người dân phải sơ tán trong hoảng loạn. Trong bão tố, những chiếc máy bay chiến đấu F-15 cất cánh để phản công. Nhưng chỉ cần vài phút, 2 chiếc bị tên lửa phòng không từ phía Bắc bắn hạ. Lửa cháy sáng cả bầu trời rồi rơi thẳng xuống biển. 12 phi công buộc phải nhảy dù giữa sóng dữ. Nhiều người mất tích, bầu trời và mặt biển không còn ranh giới. Chỉ toàn những vệt sáng, những tiếng nổ và những cột lửa cao ngút trời. Tiếng động cơ, tiếng còi báo động, tiếng người gọi nhau trong vô vọng. Hạm đội hai bên giờ đã thực sự lao vào nhau. Khi cơn bão vẫn chưa hạ nhiệt, khi gió vẫn cuốn từng lớp sóng khổng lồ, thì máu và thép đã hòa lẫn thành một màu đỏ lạnh lẽo. Mỗi cú va chạm là hàng chục sinh mạng biến mất. Mỗi quả tên lửa nổ tung là thêm một phần biển khơi biến thành nghĩa địa. Trong vòng chưa đầy 1 giờ, Biển Đông Á đã biến thành một chiến trường rực lửa. Một chiến trường mà không ai dám chắc sáng mai còn bao nhiêu con tàu, bao nhiêu con người có thể sống sót để trở về. 5 giờ 45 phút sáng, hệ thống radar của Hàn Quốc gần như tê liệt hoàn toàn. Màn hình chỉ toàn những chấm sáng lẫn lộn, tín hiệu méo mó. Bản đồ định vị GPS báo tàu chiến nằm trên đất liền. Cả một đội quân hiện đại bậc nhất châu Á giờ như bịt mắt giữa cơn bão. Trong bung tàu, lính trẻ ôm chặt ống nhòm, gắng nhìn xuyên qua màn mưa. Tầm nhìn chỉ còn chưa đầy 400 mét. Họ buộc phải dựa vào cảm giác và âm thanh sóng dội lại từ thân tàu để đoán hướng và khoảng cách. Có người lấy la bàn cơ, có người dùng đồng hồ bấm dây để tính vận tốc sóng, có người kẻ lại quỹ đạo pháo bằng bút chì trên tấm bảng gỗ. Một sĩ quan trung cấp ở trên tàu khu trục thở dài: "Chúng ta phải trở lại với cách chiến đấu của cha ông." Lời nói ấy vang vọng khắp khoang, khiến những binh sĩ trẻ càng siết chặt tay hơn, bởi họ hiểu khi công nghệ đã phản bội thì chỉ còn con người là vũ khí cuối cùng. Ở phía Bắc, các kỹ sư Triều Tiên tiếp tục quét sóng nhiễu. Mỗi lần thay đổi tần số là một lần radar Hàn Quốc rơi vào hỗn loạn. Nhưng giữa cơn mù công nghệ đó, có những thủy thủ Hàn Quốc vẫn giữ được bình tĩnh. Họ dùng ánh chớp để đo phương hướng. Họ nghe tiếng động cơ của đối phương vọng lại qua gió để xác định vị trí. Có những phương pháp tưởng chừng lỗi thời này trở thành sợi dây duy nhất giúp họ bám lấy sự sống. Một nhóm binh sĩ trẻ, tuổi chỉ 19 đôi mươi, được giao nhiệm vụ điều chỉnh pháo hạm theo cách thủ công. Không máy tính, không radar, chỉ dựa vào nhịp sóng và hướng gió. Lần khai hỏa đầu tiên, đạn rơi trượt xa hàng trăm mét. Nhưng đến lần thứ 3, họ đã bắn trúng mục tiêu là một tàu tên lửa Triều Tiên bốc khói. Khoảnh khắc ấy, tất cả yên lặng, không ai reo hò, chỉ có cái gật đầu lặng lẽ. Ở cả hai phía, con người đang phải chống lại, không chỉ đối phương mà còn cả thiên nhiên. Bão lớn khiến nhiều tàu khu trục nghiêng gần 40 độ, thủy thủ ngã dúi dụi vào vách thép, dây điện đứt, nước biển tràn vào khoang máy. Thế nhưng, trong hỗn loạn ấy, vẫn có những bàn tay nhỏ bé cắm cúi hàn nối, vẫn có những người lính sẵn sàng xuống khoang chứa để khởi động lại hệ thống điện, chấp nhận nguy cơ không bao giờ quay lên. Trong vòng 1 giờ, ít nhất 25 sĩ quan kỹ thuật Hàn Quốc đã hy sinh khi cố gắng cứu tàu không bị chìm. Con số ấy lạnh lẽo, nhưng cũng là minh chứng rằng ý chí con người có thể mạnh hơn cả công nghệ. Bởi một quả ngư lôi có thể xé toạc thân tàu, nhưng không thể dập tắt tinh thần của những người không chịu buông tay. Ngược lại, ở phía Bắc, các sĩ quan Triều Tiên cũng không hoàn toàn dựa vào sóng nhiễu. Họ luyện tập cách ghi nhớ nhịp sóng từ nhiều năm, để khi cần có thể xác định hướng di chuyển chỉ bằng tai nghe và ánh mắt. Một kỹ sư trẻ cúi xuống ghi nhanh công thức tính quỹ đạo bằng bút chì lên tấm giấy nhòe nước. Anh biết sai một con số có thể khiến hàng chục đồng đội hy sinh, nhưng tay vẫn vững như đá. Giữa tiếng gió gào, giữa ánh chớp liên hồi, cả hai phía đều hiểu ra một điều: công nghệ có thể biến mất trong nháy mắt, nhưng niềm tin và sự kiên định mới là thứ quyết định ai tồn tại đến phút cuối cùng. Chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên lúc này không chỉ là màn so găng của vũ khí hiện đại, nó là cuộc đối đầu giữa sự tự mãn và máy móc và bản năng sinh tồn của con người. Và trong cuộc đối đầu ấy, mỗi người lính, dù chỉ mới 19 tuổi, đều đang viết nên câu trả lời bằng chính hơi thở và máu của mình. 6 giờ sáng, cơn bão đạt đỉnh, gió giật cấp 12, sóng cao tới 11 mét. Biển không còn là biển nữa, mà như một chiến trường cuồng loạn, nơi thép và lửa hòa làm một. Trong lúc Hàn Quốc vẫn loay hoay khôi phục radar, Triều Tiên tung ra giai đoạn 2 của chiến dịch. Hệ thống gây nhiễu được đẩy lên công suất cực đại.
Màn hình ở trung tâm chỉ huy Hàn Quốc bỗng chốc biến thành một mê cung chớp nháy. Chấm đỏ xuất hiện hàng chục rồi hàng trăm, di chuyển hỗn loạn. Sĩ quan trực cả hét lớn, có ít nhất 30 mục tiêu đang áp sát. Nhưng khi tên lửa phòng thủ được phóng, tất cả biến mất trong màn mưa. Đó chỉ là những bóng ảo do nhiễu điện tử tạo ra. Ở ngoài khơi, từng tàu chiến Hàn Quốc giờ như những người lính mù, tự xoay sở trong hỗn loạn. Một tàu khu trục hạm nặng mất phương hướng, quay pháo về phía đồng đội. Chỉ trong tích tắc, 2 quả pháo bắn nhầm vào chính tàu hộ tống đi bên cạnh, làm ít nhất 12 thủy thủ thiệt mạng. Đó là bi kịch đầu tiên do hỗn loạn gây ra. Trong khi đó, Triều Tiên không bắn loạn xạ, họ chờ những khoảnh khắc đối phương mất kiểm soát, rồi tung đòn chính xác như dao mổ. 6 quả tên lửa hành trình được lập trình sẵn tọa độ, phóng đi từ căn cứ ven biển. 3 quả trúng đích, đánh gục thêm một tàu hộ vệ và 2 tàu tiếp vận. Chỉ trong vòng 15 phút, Hàn Quốc mất tổng cộng 5 tàu chiến. Tiếng nổ nối tiếp tiếng nổ. Mỗi lần một chấm xanh biến mất trên radar là thêm hàng chục sinh mạng bị cuốn xuống biển. Các thủy thủ không kịp cứu nhau, nhiều người bị sóng nuốt chửng ngay sau khi nhảy xuống xuồng cứu hộ. Những người sống sót bám vào mảnh vỡ, mắt nhìn vô định vào bầu trời đỏ rực bởi lửa đạn. Trong trung tâm chỉ huy Seoul, bầu không khí đặc quánh. Các sĩ quan cố gắng ra lệnh phản công toàn diện. Hệ thống Hunmu bắn liền 20 quả tên lửa chống hạm, nhưng một nửa rơi trượt do tín hiệu sai lệch. Chỉ 8 quả chạm mục tiêu, hạ được 3 tàu tên lửa Triều Tiên. Cái giá quá đắt so với số đạn tiêu hao. Phân tích chiến thuật cho thấy Triều Tiên chọn đúng điểm yếu, sự phụ thuộc tuyệt đối của Hàn Quốc vào công nghệ hiện đại. Một khi radar và liên lạc bị vô hiệu hóa, các chiến hạm nặng nề trở thành những mục tiêu chậm chạp, dễ bị khóa chặt. Trong khi đó, những con tàu nhỏ và cơ động của Triều Tiên lại lách qua bão sóng như cá trong nước. 6 giờ 20 phút, một quả tên lửa Triều Tiên lao thẳng vào kho đạn dược trên tàu khu trục Daegu. Vụ nổ tạo thành quả cầu lửa khổng lồ, thân tàu gãy làm đôi, chìm chỉ trong 8 phút. 140 thủy thủ mất tích. Con số thương vong toàn chiến trường đến giờ đã vượt quá 1.000 người. Trong cơn hỗn loạn, vẫn có những ánh sáng hiếm hoi. Một phi đội K-5 11 bất chấp bão tố, lao xuống thấp, chỉ cách mặt biển vài trăm mét, phóng loạt bom dẫn đường vào vị trí phóng tên lửa ven biển Triều Tiên. 3 trận địa bị phá hủy, ít nhất 12 anten gây nhiễu tắt lị. Nhưng sự hy sinh cũng quá lớn. 4 chiếc máy bay rơi, 2 phi công tử trận, 2 mất tích. 6 giờ 45 phút, trên bản đồ điện tử quốc tế, toàn bộ vùng biển phía đông nam bán đảo được bao phủ bởi hàng chục điểm sáng chồng chéo. Báo chí thế giới gọi đây là nghĩa địa thép nổi trên mặt nước. Chỉ trong 2 giờ đồng hồ, hơn 12 tàu Hàn Quốc bị đánh chìm hoặc hư hại nặng, trong khi phía Triều Tiên cũng mất ít nhất 7 tàu tên lửa và 3 tàu ngầm. Cả hai phía đều kiệt sức, nhưng không ai rút lui. Hàn Quốc biết rằng nếu bỏ cuộc, toàn bộ bờ biển phía nam sẽ mở toang. Triều Tiên hiểu rằng chỉ cần chậm nhịp, lợi thế sẽ mất. Và thế là biển đêm vẫn sáng rực bởi hỏa lực, radar vẫn loạn nhịp như tim người đang hấp hối, còn bão thì gào thét không ngừng. Trong sự hỗn loạn cực độ ấy, chiến tranh hiện ra với bộ mặt trần trụi nhất. Không phải những con số vô tri, mà là tiếng hét, là máu, là niềm tin rằng nếu buông tay, tất cả sẽ chìm xuống đáy biển mãi mãi. 7 giờ sáng, biển Đông Á ngập trong khói đen và tiếng nổ. Nhưng giữa âm vang của thép gãy, của sóng dội và của máy móc tê liệt, thứ còn vang vọng nhất lại là hình ảnh con người. Những con người nhỏ bé nhưng đứng vững giữa bão tố. Trong phòng điều khiển ở Busan, một kỹ sư trẻ đã làm việc suốt 20 giờ không ngừng nghỉ. Khi màn hình radar nhòe dần, mắt anh cũng nhòa theo vì kiệt sức. Người ta thấy anh ngã gục xuống bàn phím, bàn tay vẫn bám chặt vào nút điều chỉnh tần số. Đồng đội vội kéo anh ra, nhưng chính đoạn mã cuối cùng anh nhập vào đã cứu được một tàu khu trục khỏi ngư lôi đối phương. Anh không còn tỉnh lại, nhưng cái tên vô danh ấy đã giữ sinh mạng cho hơn 300 thủy thủ. Ở ngoài khơi, khoang máy của tàu khu trục Daegu 2 biến thành lò lửa, ngọn lửa bốc cao, khói độc tràn ra hành lang. Một hạ sĩ quyết định chui vào, tay chân vặn van chặn nhiên liệu. Đồng đội biết chắc anh sẽ không thể sống sót, nhưng nhờ vài giây ấy, toàn bộ con tàu không bị nổ tung. Khi thân tàu sáng đèn trở lại, người ta chỉ nghe thấy giọng nói yếu ớt của anh trong bộ đàm. Tàu vẫn sống, các cậu tiếp tục đi. Sau đó, tín hiệu mất. Những hình ảnh như thế lặp đi lặp lại khắp chiến trường. Một nhóm thủy thủ Triều Tiên bị mắc kẹt dưới khoang ngầm, nước biển tràn vào. Họ quyết định đóng kín cửa chặn, hy sinh để giữ cho tàu không chìm, cho đồng đội còn cơ hội tiếp tục chiến đấu. Không ai biết tên họ, nhưng trong sóng dữ, những quyết định lặng lẽ ấy chính là sự khác biệt giữa tồn tại và sụp đổ. Bên bờ biển, nhiều kỹ thuật viên trẻ ở cả hai phía làm việc đến khi kiệt sức. Có người vừa khôi phục liên lạc, song đã ngất lịm ngay tại chỗ. Đồng đội chỉ kịp đắp lên tấm áo, rồi tiếp tục thay ca. Có người băng tay chảy máu, nhưng vẫn siết chặt cần điều khiển.
bởi chỉ cần buông ra, cả hệ thống sẽ sập. Những hy sinh ấy không vang dội, không ánh hào quang, nhưng lại giữ cho ngọn lửa chiến đấu không bị dập tắt. Người dân hai miền thì nín thở dõi theo. Trên truyền hình, những bản tin đặc biệt liên tục phát sóng. Hình ảnh vệ tinh cho thấy từng con tàu biến mất trên mặt biển. Mỗi chấm sáng tắt đi là thêm hàng trăm gia đình chìm trong lo âu. Các chuyên gia quốc tế gọi đây là bi kịch của thế kỷ. Nhưng với những người trực tiếp tham gia, đó chỉ là khoảnh khắc họ buộc phải lựa chọn giữa sống cho mình hay sống cho tất cả. Trong vòng chưa đầy 3 giờ, con số thương vong đã vượt qua 2.000 người. Nhưng những con người ấy không chỉ là con số. Họ là những kỹ sư cặm cụi trong hầm ngầm, là những lính trẻ tuổi đôi mươi lần đầu ra biển, là những người đã chọn ở lại khoang máy khi tất cả muốn bỏ chạy. Chính họ đã biến trận hải chiến này không chỉ là câu chuyện về thép và lửa, mà còn là câu chuyện về lòng kiên định của con người. Chiến tranh có thể lấy đi thân xác, có thể xóa sổ con tàu, nhưng không thể dập tắt ý chí. Và trong cơn bão điên cuồng ấy, ánh sáng thật sự không đến từ những quả tên lửa xé rách bầu trời, mà đến từ trái tim những con người dám đứng vững đến phút cuối cùng. 8 giờ sáng, cơn bão vẫn chưa ngớt. Trên màn hình radar quốc tế, vùng biển Đông Á bị phủ kín bởi những chấm sáng chập chờn. Nhưng với Triều Tiên, mọi thứ rõ ràng hơn nhiều. Họ đã nắm lấy ưu thế tuyệt đối. Thông tin, hệ thống gây nhiễu của họ không chỉ làm rối loạn radar, mà còn khiến lệnh từ Bộ Chỉ huy Hàn Quốc đến hạm đội ngoài khơi bị cắt thành từng mảnh rời rạc. Một tàu nhận lệnh tấn công, tàu khác lại nhận lệnh rút lui. Có những đơn vị câm bặt, không nghe được gì ngoài tạp âm. Chỉ trong vòng 15 phút, cả đội hình vốn dĩ chặt chẽ đã bị xé nhỏ thành từng cụm lạc lõng, di chuyển không đồng bộ. Đây chính là khoảnh khắc Triều Tiên chờ đợi. Từ độ sâu gần 300 mét dưới mặt nước, một tàu ngầm lớp Romeo khai hỏa. 2 quả ngư lôi được phóng đi, lao thẳng dưới sóng, không tạo ra ánh sáng, không gây tiếng động lớn. Chúng lướt nhanh như 2 lưỡi dao trong bóng tối. 9 phút sau, quả đầu tiên chạm mục tiêu. Tàu khu trục Sejong-5. Niềm tự hào của Hàn Quốc rung chuyển dữ dội. Vụ nổ xé toạc phần mạn trái, nước biển ập vào khoang máy. Chỉ trong vòng 3 phút, toàn bộ hệ thống điện tắt ngúm. Một con tàu nặng gần 7.000 tấn trở thành khối thép vô hồn, trôi dạt giữa sóng dữ. Hơn 100 thủy thủ kẹt lại trong khoang. Tín hiệu cầu cứu chỉ vang lên được vài giây rồi mất hẳn. Quả thứ hai đánh thẳng vào tàu tiếp vận. Ở cách đó 2 km, toàn bộ kho nhiên liệu bùng cháy, cột lửa bốc cao hàng chục mét, soi sáng cả vùng biển xám xịt. Những chiếc xuồng cứu hộ hạ xuống nhưng bị sóng đánh lật ngược. Nhiều binh sĩ rơi xuống và mất hút ngay trước mắt đồng đội. Không có tiếng reo hò nào từ phía Bắc. Các sĩ quan Triều Tiên chỉ ghi nhận kết quả rồi lập tức chuyển sang mục tiêu kế tiếp. Từng đòn tấn công như một nhát dao mổ, chính xác, gọn gàng, không phô trương. Họ biết, chiến thắng không đến từ việc bắn nhiều, mà từ việc đối phương mất dần khả năng chỉ huy. Trong phòng điều hành Seoul, không khí nghẹt thở. Một sĩ quan trẻ hét lên, tàu chỉ huy không còn tín hiệu. Những người khác cắm cúi tìm cách khôi phục liên lạc, nhưng tất cả chỉ còn là màn hình trắng xóa. Cả hạm đội ngoài kia như một cơ thể khổng lồ đã bị cắt dây thần kinh, không còn mối liên kết giữa đầu và tay chân. Phân tích chiến thuật cho thấy đây là một nước đi lạnh lùng nhưng hiệu quả. Triều Tiên không cần hạ toàn bộ hạm đội Hàn Quốc, họ chỉ cần chia cắt thông tin để đối phương tự tan rã trong hỗn loạn. Khi liên lạc bị phá vỡ, những con tàu khổng lồ chỉ còn là mục tiêu di động, dễ dàng bị nhắm tới. Trong vòng 1 giờ, thêm 2 quả ngư lôi nữa được phóng. Một tàu hộ vệ bị đánh chìm hoàn toàn, một tàu ngầm Hàn Quốc bị phá hủy khi đang cố gắng phản công. Con số thương vong tăng thêm hơn 200 binh sĩ. Mỗi vụ nổ không chỉ phá vỡ thép mà còn phá vỡ niềm tin vốn được đặt vào công nghệ hiện đại. 8 giờ 30 phút sáng. Trên bản đồ, số chấm xanh đại diện cho hạm đội Hàn Quốc đã vơi đi gần 1/3. Còn lại rải rác, rời rạc, không còn hình thành được tuyến phòng thủ. Trong khi đó, những chấm đỏ phía Bắc vẫn lặng lẽ di chuyển, không vội vàng, không ồn ào, từng bước một khép chặt vòng vây. Chiến trường lúc này không còn là cuộc đấu giữa hỏa lực, mà là cuộc chiến của sự chính xác và kiên nhẫn. Một bên cố gắng bám trụ trong tuyệt vọng, một bên lạnh lùng tung từng đòn dao mổ. Và từng phút trôi qua, bàn cờ nghiêng hẳn về phía kẻ biết cách kiểm soát thông tin. 9 giờ sáng, bão vẫn cuốn theo từng lớp sóng cao ngất, biển đen kịt, gió quất như roi, và tiếng nổ vẫn dội vang ở đâu đó ngoài khơi. Nhưng giữa tất cả sự hỗn loạn ấy, vẫn có những con người không chịu buông tay. Trong khoang chỉ huy của một tàu khu trục Hàn Quốc, hệ thống điện đã tắt lịm, radar mù, radio chết hẳn, mọi kênh liên lạc đều câm lặng. Thủy thủ chỉ còn lại những chiếc đèn pin mờ và những cột khói dày đặc bao quanh. Thế rồi, một thuyền trưởng trẻ, khuôn mặt ám khói, quyết định bật chiếc radio cũ kỹ, gõ từng nhịp vào phím phát. Những âm thanh ngắt quãng vang lên. Chính là Mamos. Chúng tôi vẫn đang chiến đấu. Tín hiệu ấy yếu ớt, nhiều lần bị sóng gió nuốt mất, nhưng cuối cùng cũng vang tới trung tâm chỉ huy Seoul. Cả căn phòng chìm trong lặng đi vài giây.
Một sĩ quan lau vội mồ hôi, giọng nghẹn lại. Họ vẫn còn đó, họ chưa đầu hàng. Trong không khí đặc quánh của thất vọng, thông điệp ấy trở thành ngọn lửa thắp sáng tinh thần cho hàng nghìn con người. Ngoài khơi, nhiều tàu đã chìm. Những tàu còn lại nghiêng ngả, thân thép rạn nứt. Nhưng trên bùng, những binh sĩ trẻ vẫn bám chặt vị trí. Gió quật ngã họ, sóng hất họ trượt dài, rồi họ lại đứng dậy. Có người chỉ còn một tay vì bị thương, nhưng vẫn ôm chặt súng. Có người mắt nhòa máu, vẫn kiên quyết không rời khỏi bệ pháo. Ở phía Bắc, các kỹ sư Triều Tiên cũng đã kiệt sức. Nhiều người làm việc suốt 24 giờ liền, mắt đỏ rực, tay run lên, nhưng vẫn giữ cần điều khiển. Có kỹ sư trẻ gục xuống bàn, được đồng đội lay dậy, rồi lại bật dậy, tiếp tục điều chỉnh giải tần. Họ hiểu rõ, chỉ cần chậm một nhịp, lợi thế có thể tuột khỏi tay. Tính đến giờ phút ấy, con số thương vong đã vượt quá 3.000 người ở cả hai bên. Ít nhất 18 tàu Hàn Quốc bị đánh chìm hoặc hư hại nặng. Còn phía Triều Tiên cũng mất gần 10 tàu tên lửa và 4 tàu ngầm. Biển không còn là nơi giao thương mà biến thành nghĩa địa thép khổng lồ. Nhưng chính trong nghĩa địa ấy, sự sống của tinh thần con người vẫn bùng lên mạnh mẽ. Một hình ảnh ám ảnh được truyền đi qua vệ tinh. Những thủy thủ bám vào mảnh vỡ tàu, tay giơ cao đèn pin nhỏ để báo hiệu cho nhau trong mưa bão. Đèn lập lòe như những vì sao giữa đêm đen. Không ai biết họ có được cứu hay không, nhưng ánh sáng yếu ớt ấy đã đủ khiến cả thế giới phải lặng người. Ở trong hầm chỉ huy, một vị tướng Hàn Quốc già khẽ nói: "Chúng ta có thể mất tàu, nhưng không được để mất ý chí." Lời ông vang lên như một mệnh lệnh ngầm. Các sĩ quan trẻ gật đầu, mắt đỏ hoe nhưng không lùi bước. Họ biết rằng nếu con người còn đứng vững thì chiến tranh chưa thể kết thúc bằng thất bại. Đêm ấy, giữa sóng gió và khói lửa, Moss vẫn vang lên chậm rãi, như nhịp tim của cả một dân tộc. Chúng tôi vẫn đang chiến đấu. Một thông điệp ngắn ngủi nhưng đủ sức vượt qua nhiễu loạn, vượt qua bão tố, vượt qua cả sự sợ hãi. Và chính nó, trong giây phút tối tăm nhất, đã trở thành tia sáng hy vọng cho những con người đang bước qua ranh giới giữa sống và chết. 9 giờ 30 phút sáng, cơn bão dần hạ nhưng chiến trường thì vẫn bốc khói. Biển không còn là màu xanh mà bị che kín bởi dầu loang, thép vỡ và những mảnh thân tàu trôi dạt. Hơn 3.000 sinh mạng đã mất đi chỉ trong một đêm. Con số gây choáng váng với bất kỳ ai dõi theo. Ít nhất 20 tàu chiến Hàn Quốc chìm hoặc hư hại nặng. Gần một nửa hạm đội không còn khả năng tác chiến. Phía Triều Tiên cũng tổn thất không ít. Gần 12 tàu tên lửa và 4 tàu ngầm biến mất dưới đáy biển. Hàng nghìn thủy thủ vĩnh viễn không trở về. Trong khi biển khơi vẫn vang tiếng nổ. Trên đất liền, các hội nghị khẩn cấp liên tiếp diễn ra. Liên Hợp Quốc triệu tập ngay trong đêm. Các phái đoàn ngồi quanh bàn tròn, gương mặt căng thẳng. Mọi lời kêu gọi ngừng bắn vang lên, nhưng sóng điện và tiếng đạn pháo ngoài kia đâu dễ dừng lại. Các cường quốc đều nhận ra đây không chỉ là một trận hải chiến, mà là hồi chuông cảnh báo cho toàn khu vực. Phân tích, chiến thuật cho thấy Triều Tiên đã chọn đúng điểm, không phải hạ gục hết tàu đối phương, mà là chia cắt thông tin, làm tê liệt niềm tin của một quân đội phụ thuộc quá nhiều vào công nghệ. Trong khi Hàn Quốc, với nền quốc phòng hiện đại, lại bị kéo lùi về thời của la bàn cơ và tín hiệu bằng tay. Đó là một bài học đau đớn nhưng rõ ràng. Chiến tranh hiện đại không chỉ còn là súng đạn, mà là cuộc đấu của dữ liệu, thông tin và khả năng kiểm soát luồng tín hiệu. Thế nhưng, giữa những con số lạnh lẽo và bàn cờ rung chuyển, vẫn còn một thứ không bị đánh gục. Đó là ý chí còn. Người. Khi radar mù, lính trẻ vẫn bắn bằng ống nhòm và la bàn. Khi hệ thống điện chết, kỹ sư vẫn lấy bút chì kẻ quỹ đạo pháo. Khi cả hạm đội ngập trong khói lửa, tín hiệu Morse yếu ớt vẫn vang lên. Chúng tôi vẫn đang chiến đấu. Câu nói ấy đã vượt qua nhiễu điện, vượt qua bão tố để nhắc thế giới rằng không một loại vũ khí nào có thể dập tắt niềm tin của con người. Chiến tranh có thể lấy đi thân tàu, có thể xóa sổ công nghệ, nhưng không thể xóa bỏ tinh thần đứng vững trước bão lửa. Và cũng chính từ đó, bài học cuối cùng hiện rõ, chiến tranh thông tin có thể làm cả hạm đội tê liệt, nhưng chiến tranh ý chí mới là thứ quyết định tương lai. Một dân tộc có thể mất nhiều, có thể chịu tổn thất khủng khiếp, nhưng chỉ cần giữ được niềm tin, họ vẫn còn cơ hội đứng lên. Khi mặt trời dần ló qua mây đen, biển vẫn nhuộm màu khói súng, nhưng thế giới hiểu rằng trận chiến này không khép lại trong một đêm. Nó mở ra câu hỏi lớn hơn: con người sẽ dựa vào công nghệ hay sẽ dựa vào chính mình để tồn tại? Cả một trận chiến giả định đã khép lại trong khói lửa và những con số thương vong lạnh lẽo. Nhưng điều còn đọng lại không chỉ là tàu chìm hay tên lửa nổ tung, mà là hình ảnh con người vẫn kiên cường đứng vững giữa bão tố. Đó mới là sức mạnh thật sự, là bài học cho tất cả chúng ta. Công nghệ có thể hỏng, nhưng ý chí thì không bao giờ tắt. Còn bạn nghĩ sao? Nếu một ngày nào đó sóng gió thực sự ập đến, chúng ta có đủ bản lĩnh để đứng vững hay không? Hãy để lại suy nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé. Và nếu thấy video này có ý nghĩa, đừng
Đừng quên bấm like, đăng ký kênh để cùng tôi đi tiếp những hành trình gay cấn và kịch tính phía trước.